One Piece manga dường như đã tiết lộ một manh mối đáng kinh ngạc về sức mạnh thật sự của vương quốc cổ đại. Một bí mật khó tin có thể chính là nguyên nhân gây ra sự sụp đổ của nó, và sức mạnh thật sự của Joy Boy có liên quan mật thiết đến bí mật đó. Với việc người khổng lồ sắt cuối cùng đã trỗi dậy từ đống đổ nát của đảo Egghead, để rồi sau đó hy sinh bản thân mở đường cho Joy Boy thời đại mới an toàn trốn thoát bằng cách không ai ngờ tới và khiến không ít độc giả sửng sốt, tung Haki Bá Vương từ một sợi dây thắt lưng. Vâng, bạn không nghe nhầm đâu. Thứ mà tưởng chừng như chỉ được các bậc phụ huynh dùng mỗi khi đám trẻ trâu ở nhà bật mod lì lợm thì lại được dùng để tích trữ một trong những loại Haki đáng sợ nhất của bộ truyện là Haki Bá Vương. Từ đoạn hội thoại giữa Joy Boy và Elmeth, tên của robot cổ đại, chúng ta có thể thấy Joy Boy có mối liên kết sâu sắc với robot huyền thoại này. Và One Piece vẫn còn rất nhiều bí ẩn to lớn mà chúng ta vẫn chưa được khám phá. Đặc biệt là bí ẩn về loại công nghệ cổ đại được dùng để lưu trữ thứ Haki được xem là hiếm có khó tìm này. Trước khi chúng ta bước vào những suy đoán về danh tính và nguồn sức mạnh cung cấp cho người khổng lồ sắt, hãy quay trở lại quá khứ. Bởi vì mặc dù chúng ta từ lâu đã nghĩ rằng Joy Boy là vua hoặc một người lãnh đạo nào đó của vương quốc cổ đại, có thể bạn vẫn sẽ ngạc nhiên khi nghe ý kiến của mình rằng ông ấy không chỉ là một vị vua mà còn là một điều gì đó lớn lao hơn nhiều. Cụ thể, mình sẽ nêu ra tất cả các mối liên kết mà Joy Boy có với các sinh vật khổng lồ mà chúng ta đã thấy xuyên suốt câu chuyện. Điều này khiến Joy Boy gần như là vua của những sinh vật khổng lồ. Và chúng ta hãy bắt đầu với sinh vật lớn nhất trong số đó, Zunisha. Từ cuối Arc Wano, chúng ta đã biết rằng Joy Boy có mối quan hệ mật thiết với voi khổng lồ Zunisha. Đó là bởi vì ngay khi Luffy lần đầu tiên thức tỉnh trái ác quỷ của mình, Zunisha đã thay lời tác giả tiết lộ rằng Luffy chính là Joy Boy và nhân vật huyền thoại này đã quay trở lại. Ngoài ra, ở chapter 1040, tân shogun của Wano, Momonosuke, sau khi trò chuyện với Zunisha cũng xác nhận rằng chú voi này từng là bạn đồng hành của Joy Boy. Hơn nữa, từ cuộc trò chuyện của Momo với Yamato, chúng ta cũng biết rằng Zunisha bị buộc phải đi bộ trên trái đất vì một tội ác cổ xưa mà nó đã phạm phải vào 800 năm trước. Và kể từ khi Arc Wano kết thúc, dường như việc phá bỏ biên giới của đất nước Wano thực chất là một phần trong mệnh lệnh đã được đưa ra từ rất lâu rồi. Và đó là lý do tại sao mình nghĩ rằng câu chuyện này thật sự rất thú vị, bởi sâu bên trong còn rất nhiều những bí ẩn hấp dẫn. Tuy nhiên, đó không phải là sinh vật có kích thước của một hòn đảo duy nhất có mối liên hệ rõ ràng với Joy Boy, vì chúng ta cũng biết rằng tất cả các vua biển thực sự cũng được cho là sẽ giúp Joy Boy thực hiện lời hứa của mình với cư dân đảo người cá bằng cách đưa con tàu khổng lồ Noah lên mặt nước. Chúng cũng đã nhắc đến hai vị vua sẽ gặp nhau trong tương lai, có thể đó là Luffy và công chúa tiên cá Shirahoshi. Như vậy, chúng ta đã thấy hai loài sinh vật khổng lồ đứng về phía Joy Boy. Giờ đây, khi chúng ta thấy người khổng lồ sắt cũng trỗi dậy và nhắc đến tên Joy Boy, chúng ta lại càng có thêm bằng chứng về việc Joy Boy và có lẽ giờ đây là cả Luffy mang trong mình khả năng điều khiển những sinh vật lớn nhất và huyền thoại nhất trong One Piece. Quay trở lại với người khổng lồ sắt. Khi hình dáng khổng lồ này trỗi dậy từ đống đổ nát của đảo Egghead, chỉ có một câu đơn giản được nói: "Xin lỗi Joy Boy." Chúng ta sẽ khám phá những bí mật tuyệt vời mà câu thoại này mang lại. Nhưng trước tiên, rõ ràng, đây lại là một mối liên hệ khác giữa Joy Boy và một sinh vật khổng lồ. Lần này là một robot hùng mạnh khổng lồ. Thực ra, chúng ta đã có một chút gợi ý về mối liên hệ này, bởi dường như nó tỉnh dậy khi Luffy chuyển sang dạng Gear 5. Có vẻ như khi nó nghe được nhịp đập của trái tim Luffy, những tiếng trống của sự giải phóng, nó nhận được sức mạnh để trỗi dậy lần nữa, như một bóng đèn bắt đầu tỏa sáng sau khi công tắc nguồn được bật. Và tất cả những mối liên hệ với những sinh vật khổng lồ này khiến mình suy nghĩ rất nhiều về ý nghĩa của nó. Liệu có sự liên kết nào với vương quốc cổ đại và quá khứ của Joy Boy? Một điều mà chúng ta chắc chắn biết được là vương quốc cổ đại có một nền văn minh tiên tiến với khả năng công nghệ thực sự đáng kinh ngạc. Mình biết nhiều bạn đã ngạc nhiên trước những tiến bộ công nghệ điên rồ trên đảo Egghead. Có quá nhiều thứ hay ho để nói về chúng, nhưng tạm gác lại nó. Giờ mình muốn đưa bạn trở lại dự án nghiên cứu khoa học chính đầu tiên mà chúng ta được giới thiệu ở phần hậu time skip của câu chuyện, để xem có chút manh mối gì không nhé. Trong trường hợp bạn quên, ở Arc Punk Hazard, Caesar Clown, gã có giọng cười gợi đòn nhất bộ truyện, và là một trong những người anh em cây khế với Vegapunk, đã nghiên cứu cách biến con người bình thường thành người khổng lồ. Đây được gọi là thí nghiệm khổng lồ hóa. Ban đầu có thể bạn không nghĩ rằng điều này sẽ quan trọng trong tương lai, nhưng chúng ta phải thừa nhận rằng khổng lồ hóa đã đóng vai trò trong hầu hết các arc chính kể từ đó. Sau đó, chúng ta biết rằng Big Mom đã tự mình tài trợ cho nghiên cứu của Caesar Clown, để rồi bị hắn cho leo cây. Ngay cả Tứ Hoàng Kaido cũng có vai trò quan trọng trong toàn bộ sự việc này, bằng việc mua về những quái vật khổng lồ được biết đến với cái tên Number. Tuy mang danh là quái vật, nhưng đám này lại có đầu óc ngu si, chỉ có tứ chi là phát triển. Và chúng ta cũng biết rằng chính phủ thế giới từ lâu đã khao khát có khả năng tạo ra một đội quân người khổng lồ. Vì như chúng ta đã thấy trong các chapter gần đây, người khổng lồ vô cùng mạnh mẽ và là một trong những chiến binh mạnh nhất trên Grand Line.
Điều đó lại càng được khẳng định rõ ràng hơn khi Loki, kẻ vừa mới xuất hiện ở chapter 1130, đã dõng dạc tuyên bố vùng đất của người khổng lồ là vùng đất hùng mạnh và là tổ địa của chiến tranh. Để đạt được mục tiêu điên rồ này, chính phủ thế giới thậm chí đã yêu cầu tiến sĩ Vegapunk thử tạo ra quy trình khổng lồ hóa. Với những mối liên hệ có phần rõ ràng như vậy, mình nghĩ đây là điều mà Oda đã suy nghĩ và cố ý cài cắm trong câu chuyện hàng trăm chapter qua. Hãy quay lại với Joy Boy và Vương quốc cổ đại. Sau tất cả những gì đã diễn ra ở đảo Egghead, chúng ta biết rằng bất kỳ điều gì mà các nhà khoa học hiện nay làm được thì thời cổ đại cũng dễ dàng thực hiện được. Điều đó đã được chính Vegapunk xác nhận. Ông cho rằng Vương quốc cổ đại vượt trội hơn rất nhiều về công nghệ so với những gì các nhà khoa học hiện nay, bao gồm cả ông ấy, có thể làm. Vì vậy, sẽ không ngạc nhiên chút nào nếu biết rằng Vương quốc cổ đại cũng biết bí mật của khổng lồ hóa và đã sử dụng nó cho một mục đích nào đó. Dù đó vẫn còn là một bí ẩn, nhưng chỉ cần nhìn vào các sinh vật khổng lồ mà chúng ta đã đề cập để thấy được tính khả thi của giả thuyết này. Đặc biệt hơn, tất cả chúng đều ít nhiều có liên hệ trực tiếp đến Joy Boy, từ voi khổng lồ Zunisha, công chúa tiên cá Shirahoshi, người đại diện cho Poseidon, con thuyền khổng lồ Noah, đến các vũ khí cổ đại như Pluton đang nằm dưới Wano hay chưa xuất hiện là Uranus, thứ cũng có hình dáng khổng lồ ngang bằng cả một hòn đảo, đã được ngầm xác nhận là được dùng để xóa sổ đảo Lulusia, và vua biển cũng vậy. Thậm chí, ngay cả các dạng quái vật thực sự của ngũ lão tinh cũng là những sinh vật khổng lồ. Và chưa kể đến tất cả những thứ điên rồ có kích thước khổng lồ tồn tại trên Grand Line. Vì vậy, sẽ không ngạc nhiên nếu tất cả chúng thực sự là một phần của quá trình khổng lồ hóa từ xa xưa. Hơn nữa, chúng ta cũng cần đặt câu hỏi, liệu đó có phải là cách mà người khổng lồ ban đầu được tạo ra hay không? Hoặc có thể thậm chí là một giống lai như tộc Buccaneer, một chủng tộc có kích thước nằm giữa kích thước một người bình thường và một người khổng lồ, cũng có thể là sản phẩm của quá trình này. Ngoài ra, với sức mạnh của trái Nika, chính Luffy cũng có thể hóa thân thành một phiên bản khổng lồ của chính mình. Mình tự hỏi, liệu đây có phải là nguồn cảm hứng ban đầu cho quá trình khổng lồ hóa của chính phủ hay không? Điểm mấu chốt ở đây là nếu điều này là sự thật, sẽ rất hợp lý khi Joy Boy đứng đầu tất cả những sinh vật khổng lồ này. Và đó có thể là lý do vương quốc cổ đại trở nên mạnh mẽ và vô đối trong thời kỳ của họ. Nhưng nếu tất cả điều này là sự thật, nó cũng đặt ra câu hỏi, làm thế nào mà họ lại bị đánh bại? Thật tuyệt khi theo mình câu trả lời rất có thể nằm ngay trong chapter 1111. Khi mà Robot Elmet đã hoàn toàn tỉnh dậy, chúng ta có thể khẳng định rằng nó thực sự được cung cấp năng lượng bởi nhịp đập của Luffy, tiếng trống của sự giải phóng. Vì vậy, không quá xa vời để nói rằng nhịp tim của Luffy cũng rất có thể là nguyên liệu, hoặc chính bản thân nó đã là ngọn lửa mẹ vĩnh cửu huyền thoại mà Vegapunk và chính phủ thế giới đã cố gắng tái tạo từ rất lâu. Thật lòng mà nói, việc biến nhịp tim thành nguồn năng lượng siêu đẳng là một ý tưởng vô cùng sáng tạo của Oda, nhưng cũng là một điều vô cùng rủi ro đối với bất kỳ ai phụ thuộc vào nó để duy trì toàn bộ công nghệ của mình. Hãy nghĩ xem, nếu tất cả công nghệ của bạn chỉ hoạt động nhờ vào nhịp tim của một người, thì bạn hoàn toàn phụ thuộc vào sự tồn tại và sức khỏe của người đó để giữ nguồn năng lượng cho cả nền văn minh. Nếu bạn muốn thấy nhược điểm của điều này, hãy tưởng tượng nếu Joy Boy của quá khứ là một người ngây thơ tương tự như Luffy, thì viễn cảnh có ai đó đã thành công phản bội anh để chiếm lấy sức mạnh này là điều có thể xảy ra. Hoặc kịch bản trong một màn hội đồng của 20 vị vua cổ đại với một mình Joy Boy là hoàn toàn khả thi. Khi với cách này, những vị vua cổ đại sẽ không cần phải tốn sức cho những sinh vật khổng lồ phe Joy Boy. Với kịch bản này, mình chợt lóe lên một ý tưởng về cách mà Imu cùng những vị vua khác cô lập Joy Boy. Kịch bản phê cần của mình như sau. 20 vị vua tập kích Joy Boy trong bí mật, sau đó Imu ngăn chặn Joy Boy triệu tập đồng minh. Bằng cách nào? Các bạn có nhớ khoảnh khắc Nika Luffy cạn mana khi đánh với cụ Đồ chứ? Sau khi chứng kiến điều đó, Momosuke cũng đã có một bình luận khiến đầu mình nảy số, đó là giọng nói của anh ấy đang mất dần đi. Và không biết từ khoảnh khắc này, có bạn nào liên tưởng đến màn tử hình đậm chất hắc ám của Imu dành cho Saturn không? Đúng rồi đấy, ý của mình là Imu mang trong mình khả năng hút sinh lực hay điều gì đó tương tự. Và khả năng này có thể làm mất đi tiếng trống giải phóng phát ra từ Nika Joy Boy, để rồi cô lập huyền thoại này với những ai đứng về phía ông. Giả thuyết rất chi là phê cần học, nhưng đầy tính khả thi phải không nào? Tuy nhiên, với mạch truyện đang diễn ra, chưa có ai dám đứng ra đảm bảo những kịch bản trên là chính xác. Vậy nên, hãy xem nó như một trong những ý kiến tham khảo nhé. Cũng phải nói thêm, nếu người khổng lồ sắt có thể tồn tại qua ngần ấy thời gian kể từ thế kỷ trống, thì có lẽ một số công nghệ siêu tiên tiến khác vẫn tồn tại và có thể đang chờ Luffy trên Left Tail. Nếu điều đó là sự thật, thì khi Luffy đến được hòn đảo cuối cùng, anh ta sẽ có khả năng sở hữu một lượng sức mạnh vô cùng to lớn. Tất nhiên, tất cả điều này vẫn chỉ là suy đoán, nhưng Roger đã từng nói rằng ông cần phải chờ đợi Joy Boy sau 20 năm. Nếu Joy Boy, tức là Luffy, là người có thể kích hoạt bất kỳ thứ gì đang nằm trên Left Tail, điều đó hoàn toàn hợp lý. Và còn một điều là mình băn khoăn kể từ chapter 1067 là bằng cách nào mà người khổng lồ sắt lại tỉnh dậy cách đây 200 năm và có thể tấn công Marijoa. Thật sự, làm sao chuyện này có thể xảy ra được nhỉ? Ý mình là,
Nếu chúng ta được dẫn dắt để giả định, như trong trường hợp của người khổng lồ sắt, rằng anh ta có ý thức riêng và tự mình tấn công Marijoa, thì việc này là hợp lý. Nhưng vấn đề là chúng ta cũng đang được dẫn dắt để tin rằng con robot này vận hành nhờ vào tiếng trống của sự giải phóng, thì điều đó có nghĩa là phải có ai đó đã thực sự thức tỉnh trái Nika vào thời điểm đó. Và thật bất ngờ, thắc mắc này gần như được sáng tỏ khi tại chapter 1130, một trái ác quỷ huyền thoại đã được hé lộ là được bảo vệ và lưu truyền giữa các đời hoàng tộc tại Elbaf. Vâng, ý của mình là Nika chính là trái ác quỷ huyền thoại được nhắc đến. Và kịch bản giải thích cho màn tỉnh giấc của robot Elmeth chính là cựu vương Harold vì quá tò mò. Thay vì tiếp tục với nhiệm vụ cất giữ và bảo vệ trái huyền thoại, đã ăn và rồi với sức mạnh không hề tầm thường của mình đã có thể thức tỉnh trái Nika, để rồi bị chính con trai mình sát hại vì muốn chiếm đoạt trái ác quỷ huyền thoại này. Nhưng một lẽ dĩ nhiên là Loki không thể chiếm được nó, bởi theo một nguyên tắc bất di bất dịch là trái ác quỷ sẽ tái sinh tại một trái cây bất kỳ gần đó sau khi chủ nhân hiện tại của nó đi xa. Và khoảnh khắc Luffy Nika thức tỉnh tại Wano cũng đã quá đủ để chứng minh điều đó. Mình không nghĩ Loki có khả năng hấp thụ sức mạnh trái ác quỷ tương tự như Rodan, bởi nó sẽ làm cho khả năng bí ẩn này trở nên có phần đại trà. Nhưng liệu Loki có lầm tưởng một trái ác quỷ khác là trái Nika? Câu trả lời có lẽ là hoàn toàn khả thi, và có lẽ thứ năng lực này cũng có phần tương đồng với năng lực của Nika. Điều đó đã khiến hắn trở nên tự tin và dõng dạc, tuyên bố mình là thần mặt trời trước mặt Luffy. Thành thật mà nói, ai mà biết được, có quá nhiều điều để suy đoán phải không nào? Hiện tại, chúng ta chỉ có thể chắc chắn rằng câu trả lời cho những giả thuyết trên thực sự quan trọng, bởi nó sẽ quyết khá nhiều đến diễn biến tiếp theo của toàn bộ câu chuyện. Hy vọng chúng ta sẽ sớm có được đáp án từ Oda về những thắc mắc này. Trên đây là giả thuyết của One Piece Discovery về việc Joy Boy là vua của những sinh vật khổng lồ và lý do vương quốc hùng mạnh này sụp đổ. Cảm ơn các bạn đã theo dõi. See ya! Đừng quên bấm nút like và subscribe để có thể theo dõi những video mới của mình dễ dàng